Tuyệt đỉnh lặn sâu dưới biển tìm bảo vật, bất ngờ gặp phải sự tấn công của hai hồn thú. Lúc này, Tuyệt đỉnh càng lúc càng tiến gần đến lăng mộ. Tuyệt đỉnh cố sức bơi giữa những bia mộ san sát trong lăng. Phía sau, từng đám sương mù đen kịt vẫn đuổi theo Tuyệt đỉnh không ngừng. Những hai hồn thú này đều là vương hồn của Hải Linh tộc. Ngoài sự căm hận đối với kẻ thù, chấp niệm của chúng, chỉ còn lại bản tính bảo vệ lăng mộ Hải Linh Vương. Đột nhiên, trong làn nước biển đen lạnh lẽo xuất hiện một tia sáng yếu ớt. Tuyệt đỉnh vội vàng nhìn về phía tia sáng, bất chợt giật mình. Tuyệt đỉnh trợn to mắt, có chút sững sờ. Đó là một chiếc vương tọa bằng vàng. Chiếc vương tọa vàng sừng sững trên đỉnh bậc thang. Chủ nhân của nó chính là tộc trưởng Hải Linh tộc, Hải Linh Vương Bê Dân. Sức mạnh triều tịch trì nhãn nhất định có liên quan đến chiếc vương tọa vàng này. Lúc này, Tuyệt đỉnh như thể vớ được cọc cứu sinh, dốc hết sức lực bơi về phía vương tọa vàng. Còn một chút nữa thôi, chỉ còn một chút nữa thôi. Vào thời khắc này, khoảng cách giữa Tuyệt đỉnh và vương tọa càng lúc càng gần. Ngay khi đầu ngón tay phải của Tuyệt đỉnh cách vương tọa vàng chưa đầy 3 cm, một đám sương mù đen đã đuổi kịp Tuyệt đỉnh. Trong giây tiếp theo, Tuyệt đỉnh bị đám sương mù đen quấn chặt lấy, không thể nhúc nhích. Lúc này, thân thể Tuyệt đỉnh bị cố định tại chỗ, không thể nào tiến lên thêm dù chỉ nửa bước. Chết tiệt, chỉ còn một chút nữa thôi. Lúc này, Tuyệt đỉnh quay đầu nhìn lại, chỉ thấy từng con mãnh thú mang theo sức mạnh giằng xé vô tận, điên cuồng lao vào thân thể đã suy yếu của Tuyệt đỉnh. Tuy những cú va chạm này không gây ra vết thương bên ngoài, nhưng lại gây ra tổn thương nghiêm trọng cho linh hồn. Những hải hồn thú này đều là vong hồn của Hải Linh tộc, là những thực thể u linh được tạo thành từ sự căm hận. Chúng sở hữu sức tấn công tinh thần cực mạnh. Lúc này, Tuyệt đỉnh cảm thấy trước mắt mình trời đất quay cuồng, linh hồn liên tục chịu những đợt công kích, ý thức đang trên bờ vực tan rã. Dần dần, Tuyệt đỉnh nhắm mắt lại, bàn tay chỉ còn cách vương tọa vàng 3 cm, cũng từ từ buông thõng xuống. Đúng như lời ám dạ nữ hoàng đã nói, khi con người rơi vào địa phận của Hải Linh tộc thì kết cục chỉ là bị những quái vật điên cuồng này nuốt chửng, linh hồn bị gặm nhấm đến cạn kiệt. Thân thể Tuyệt đỉnh bắt đầu chìm xuống, càng lúc càng rời xa vương tọa vàng. Vào thời khắc sinh tử, trong làn nước biển đen kịt bỗng lóe lên những đốm lửa vàng. Một đốm lửa nhỏ có thể làm cháy cả cánh đồng. Thiên hồn đằng thú kích hoạt chế độ bảo vệ chủ nhân, giải phóng một lượng lớn đốm lửa vàng, đánh thức Tuyệt đỉnh đang hôn mê. Tiểu Kim, giải phóng linh hồn, bảo vệ ta. Ngay khi vừa hồi phục ý thức, Tuyệt đỉnh liền ra lệnh. Thiên hồn đằng thú cảm nhận được ý chí của chủ nhân, những sợi dây leo màu vàng thon dài lắc lư, run rẩy trong nước, giải phóng ra hàng vạn linh hồn. Những linh hồn này hiện lên với vẻ ngoài màu đỏ rực, nanh vuốt dương lên, vô cùng hung tợn. Chúng chính là những ma thú đã chết trong trận chiến Hoàng Nham Thành. Thiên hồn đằng thú có thể hấp thụ linh hồn của ma thú sau khi chết. Khi cần thiết, nó có thể giải phóng những linh hồn đã tích lũy này. Lúc này, những hải hồn thú đang vây công Tuyệt đỉnh đột nhiên trở nên điên cuồng, đồng loạt từ bỏ việc xâm thực linh hồn Tuyệt đỉnh, quay đầu lao vào những linh hồn ma thú kia. Trong tầm nhìn của Tuyệt đỉnh lúc này, từng đám sương mù đen kịt đang giao chiến không ngừng với những linh hồn ma thú đỏ rực, va chạm lẫn nhau, gây ra những luồng xoáy nước ngầm dữ dội trong lòng biển sâu. Xem ra, kẻ chủ mưu gây ra sự diệt vong của Hải Linh tộc chính là lũ ma thú chết tiệt này. Tuyệt đỉnh dựa vào cảnh tượng trước mắt đã lờ mờ đoán ra chân tướng. Nguồn cơn giận dữ của hải hồn thú chính là sự căm hận đối với ma thú tộc. Mối thù diệt tộc là mối hận sâu sắc như biển máu, là điều mà dù chết cũng không thể quên. Đây cũng chính là nguyên nhân sâu xa khiến cho những vương hồn Hải Linh tộc vốn bản tính thuần lương, tại sao lại biến dị thành những hải hồn thú hung tàn. Nhân lúc hải hồn thú và linh hồn ma thú đang va chạm lẫn nhau, Tuyệt đỉnh nhanh chóng vượt qua dòng nước xoáy hỗn loạn, bước lên bậc thềm lăng mộ, tiến lại gần chiếc vương tọa vàng. Ngay khi vừa chạm vào vương tọa vàng, vùng biển sâu tăm tối bỗng bừng sáng bởi ánh vàng chói lóa. Ý thức của Tuyệt đỉnh bị kéo vào một không gian khác. Lúc này, Tuyệt đỉnh như thể đang lạc trong ảo cảnh. Trước mắt cậu là một thước phim tư liệu hoài cổ. Đảo Linh Xà ngày trước, phong cảnh hữu tình, khí hậu ôn hòa, con người và hải thú hòa huyết. Văn minh Hải Linh tộc từ đó mà nảy nở. Người thống lĩnh Hải Linh tộc chính là Hải Linh Vương Bê Dân. Nửa thân trên là con người, nửa thân dưới là đuôi cá voi. Dưới sự cai trị của Hải Linh Vương, Hải Linh tộc đã từng có một thời kỳ huy hoàng phồn thịnh, cho đến một ngày, một con hắc long khổng lồ với đôi cánh rộng lớn dẫn theo đại quân ma thú đột kích từ trên trời. Chờ đã, con hắc long này chẳng lẽ là Thượng Quan Lan? Không, nó không giống Thượng Quan Lan. Đây là tổng soái ma thú, ác long tuyệt vọng nít hốc. Tiếp theo đó, trước mắt Tuyệt đỉnh hiện ra một thảm cảnh diệt tộc. Cuối cùng, đảo Linh Xà bị tàn phá. Toàn bộ Hải Linh tộc bị nít hốc phát ra những lời uy hiếp quỷ dị. Từ đó Hải Linh tộc phải thần phục, biến thành một di tích dưới đáy biển. Hải Linh Vương bị trọng thương không thể hồi phục, chết trên chiếc vương tọa vàng này. Sự phẫn nộ và nỗi uất hận vì không thể báo thù của ngài cùng tộc nhân mãi mãi bị giam cầm trong lăng mộ này. Lúc này, Tuyệt đỉnh mở mắt, trở về thế giới thực tại. Nước biển đã trở lại bình lặng, tất cả hải hồn thú đều đã im lặng. Chúng quây quần bên chiếc vương tọa vàng, trên người tỏa ra nỗi bi thương vô tận. Chúng đang tưởng nhớ đến Hải Linh Vương, cũng đang hoài niệm về quá khứ huy hoàng của Hải Linh tộc. Tuyệt đỉnh nhẹ nhàng vứt ve một góc của vương tọa vàng, ánh mắt dịu dàng. Sự phẫn nộ của các ngươi, ta đã nghe thấy. Mối hận của các ngươi, ta đã nhìn được. Câu chuyện của các ngươi, ta đã xem qua tất cả. Lúc này, những hải hồn thú vốn hung tàn bạo lực, tựa như cuối cùng cũng tìm được một con người để chút bầu tâm sự, tạo nên một sự cộng hưởng sâu sắc. Chúng tụ lại một chỗ, vây quanh Tuyệt đỉnh xoay tròn, không ngừng kể lể nỗi giận và nỗi đau của mối thù diệt tộc.
Trước kia, chúng là những sinh vật biển lương thiện và tràn đầy tình yêu. Sau khi chết, chúng biến thành những hài hồn thú xấu xí, đáng thương. Tất cả những điều này đều là do tổng soái mà thú nít hốc kia gây ra. Tuyệt đỉnh cảm nhận được những thay đổi xung quanh. Các ngươi cứ mãi canh giữ ở đây thì có ý nghĩa gì? Những kẻ ngốc, đừng phí sức nữa. Hải Linh Vương đã chết rồi, ngài ấy sẽ không trở lại đâu. Các ngươi canh giữ cái vương tọa này thì có ích gì? Các vị, thay vì canh giữ một chiếc vương tọa, chi bằng hãy đến bảo vệ ta đi.